Xin giới thiệu các bạn đây đèn hậu phải của Deulacity 2005-2009 và Deulacity Việt, hàng xịn chính hãng của GM Hàn Quốc. Đó, made in Korea. Đèn có đầy đủ bui, đuôi và bóng đầy đủ. Made in Korea. Đây là một cặp đèn hậu hoàng xịn. Ok. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.